Doctors and researchers have not thought about the way that the mother affects the baby until recently. And when they're starting to look at research that says the way that a baby is born affects how the baby will be healthy, one researcher I wrote to about that, she had said that caesarean births meant more problems. And I said, but you can't control for infant feeding in your study. Caesarean births often mean that the baby is formula fed. How do you know that the harm is from the birth and not from the formula feeding? Các bác sĩ và các nhà nghiên cứu thì chưa có biết là cái cách mẹ ảnh hưởng đến sức khỏe cho con là như thế nào. Và gần đây khi mà họ quan tâm đến vấn đề thì họ nói rằng cái cách mà em bé được sinh, ví dụ sinh thường, sinh mổ, thì ảnh hưởng đến sức khỏe của em bé đó. Ví dụ như là một nghiên cứu gần đây, người ta nghiên cứu, người ta nói rằng là cái bé nó bị bệnh như vậy là tại vì nó bị sinh mổ. Cái người ta thấy cái bệnh này nó truy ra là các bé này đều bị sinh mổ, nhưng mà người ta lại bỏ qua một cái đoạn tiếp theo là sau khi mổ đó nó bị dùng sữa bột. So that Canadian researcher, she agreed that she didn't realize, she didn't know, so she went and she looked for any database that had information about the mothers and then the children. And she found in Manitoba a database of diabetic mothers. Among the Inuit people of Canada, diabetes is now very, very common. And these diabetic mothers were followed and their children were being followed. And she looked to see how the children had been fed and whether or not they became diabetic in adolescence, which is what normally happens. These were mothers who became diabetic in pregnancy or were already diabetic, and she followed to see how they fed their babies. They had information about the first 2 days of life. And when the babies were breastfed exclusively for the first 2 days of life, not one of those babies went on to become diabetic in adolescence. Now, the exclusive breastfeeding might have been longer than 2 days, because if they managed to succeed for the first 2 days without getting formula, they probably went on to exclusively feed for longer. But if they got any formula in the first 2 days, they were likely to become diabetic. Thì khi mà bà nói với cái nhà nghiên cứu khoa học đó là phải nhìn rộng hơn nhiều yếu tố khác và trong cái thời gian lâu dài hơn, chứ không phải là một cái sự kiện sinh, thì cái nhà nghiên cứu người Canada đó, bà mới tìm thấy một cái nghiên cứu khoa học ở một cộng đồng của Canada. Và ở Canada thì tiểu đường rất phổ biến. Và họ nghiên cứu từ những bà mẹ mà tiểu đường trước khi có bầu hoặc là tiểu đường trong thai kỳ, sau đó theo dõi cái lúc sanh và theo dõi em bé về sau này. Và người ta có được dữ liệu về cái cách cho bú trong 2 ngày đầu tiên. Có nhóm là được bú mẹ hoàn toàn trong 2 ngày đó, và có nhóm có bổ sung dù một cữ sữa bột công thức. Và người ta tiếp tục theo dõi cái nhóm em bé này cho đến tuổi vị thành niên. Và kết quả hết sức kinh ngạc là những em bé mà được bú mẹ hoàn toàn trong 2 ngày đầu tiên này thì không có một em nào phát triển thành tiểu đường tiếp 1. Mặc dù trên cái chỉ số nghiên cứu thì chỉ cho thấy được 2 cái ngày đầu ăn cái gì, nhưng mà rõ ràng là em bé mà 2 ngày đầu được bú mẹ hoàn toàn thì có nhiều khả năng là được bú mẹ hoàn toàn sau đó, và ngược lại. Rồi còn nhưng cái nhóm mà 2 cái ngày đầu đó bú chỉ cần có 1 cữ sữa bột thôi, không được sữa mẹ hoàn toàn, có thể có sữa mẹ nhưng có 1 cữ sữa bột hoặc là sữa bột hoàn toàn 2 ngày đó, thì tất cả cái nhóm đó lớn lên đều bị tiểu đường. Not one baby who was exclusively breastfed became diabetic in adolescence, which was the usual way for those children to become diabetic. They would get type 1 diabetes in their teens. Not one who was exclusively breastfed became that, even though their mothers were diabetic.
Vì có quá nhiều em bé bị tiểu đường sinh ra từ những bà mẹ tiểu đường nên trước đây người ta tưởng rằng đó là như vậy. Nhưng mà cái nghiên cứu này nhấn mạnh là những em bé được bú mẹ hoàn toàn trong 2 ngày đầu thì nó không bị tiểu đường khi mà nó đến tuổi teen dù là bà mẹ rõ ràng là bị bệnh tiểu đường.